Liệu Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu có tái hợp? Một mối tình được hâm nóng lại, dàn diễn viên toàn sao của Cửu Thiên đang gây tranh cãi gay gắt. Sau nhiều năm xa cách, Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu đã tái hợp trong Cửu Thiên, một bộ phim gợi lại những kỷ niệm. Với dàn diễn viên xuất sắc và mối tình định mệnh, khán giả càng quan tâm hơn đến việc liệu cặp đôi Lục Trinh có thể hàn gắn lại tình cảm ngoài màn ảnh hay không. Thực tế còn kịch tính hơn cả cốt truyện, từ mơ hồ đến sáng tỏ, từ ly hôn đến tái hợp, màn pháo hoa của làng giải trí này dạy chúng ta rằng sự ngọt ngào trên màn ảnh rốt cuộc chỉ là ảo tưởng, và những niềm vui nhỏ bé trong cuộc sống phải được trân trọng. Việc ra mắt một bộ phim mới có thể khiến khán giả say mê từ đầu đến cuối, và Cửu Thiên chắc chắn đã làm được điều đó. Chỉ cần nhìn vào dàn diễn viên, Triệu Lệ Dĩnh, Lưu Hạo Nhiên, Trần Hiểu, Nghê Ni. Thêm vào đó là tên tuổi của đạo diễn Từ Băng, bộ phim còn ấn tượng hơn cả Dạ tiệc mừng xuân. Tuy nhiên, sự chú ý của cư dân mạng đã chuyển hướng, Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu, cặp đôi Lục Trinh, thực sự lại sắp tái hợp. Đây chẳng phải là một món quà hoàn hảo cho những người hâm mộ lâu năm sao? Nhắc đến Cửu Thiên Ký, bối cảnh phim mang đậm tính định mệnh, vào năm thứ 3 triều đại Tuyên Đồng, giữa những năm tháng cuối cùng của triều đại nhà Thanh, người dân của một ngôi làng cổ tranh giành sinh tồn, mỗi người một ngả. Câu chuyện đa chiều, đa nhân vật này, thẳng thắn mà nói, đồng nghĩa với việc không ai có thể thoát khỏi tai ương, và ai cũng phải chịu đau khổ. Nhưng khán giả lại quan tâm nhất đến những tình tiết yêu ghét trong cốt truyện, và thậm chí còn hơn thế nữa là những xung đột giữa các diễn viên ngoài đời. Trước tiên, hãy cùng bàn về đạo diễn Từ Băng. Trong những năm gần đây, phim truyền hình của ông thường có xu hướng mở đầu mạnh mẽ, kết thúc yếu đuối. Thiên Hạ và Hạnh Phúc Diện Mạo đều thất bại thảm hại, nhưng ông vẫn không hề nao núng, vẫn tập hợp được rất nhiều tên tuổi lớn để tạo nên những dự án mới. Nguồn lực của ông quả thực thuộc hàng top. Một cư dân mạng đã châm biếm, đạo diễn Từ không sợ thất bại, ông ấy chỉ sợ không ai nhìn thấy. Nói cách khác, trong khi những người bình thường như chúng ta phải tiếp tục công việc sau khi thất bại, thì vị đạo diễn này vẫn có thể tiếp tục nấu ăn ngay cả khi đã thất bại 10 lần. Tuy nhiên, hơn cả cốt truyện và dàn diễn viên, điều mà mọi người quan tâm hơn cả chính là thời kỳ thanh xuân ấy, truyền thuyết Lục Trinh đã khiến vô số khán giả phát cuồng. Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh đã tán tỉnh nhau trong phim, và trong những bức ảnh bị rò rỉ, họ được nhìn thấy chạm tay và thì thầm. Tuy mối quan hệ của họ không được công khai, nhưng những chi tiết thân mật không thể che giấu. Khi người dẫn chương trình hỏi về mối quan hệ của họ, Trần Hiểu ngập ngừng trả lời, hãy giữ bí mật tạm thời nhé, khiến cư dân mạng tin rằng một thông báo chính thức sắp được công bố. Kết quả ra sao? Sau đó trong cuộc phỏng vấn, lời khẳng định là mọi thứ chỉ là thổi phồng, và việc nắm tay và thân mật được cho là một mối quan hệ công việc bình thường. Đây là một ví dụ điển hình về sự đảo ngược của ngành giải trí, khiến nhiều người hâm mộ phải thốt lên, tôi không thể chịu đựng được nữa. Đau lòng hơn nữa, hai nhân vật chính giờ đã ly hôn và sống cuộc sống riêng, nhưng một bộ phim truyền hình mới đã đưa họ trở lại với công chúng, khơi dậy một cuộc tranh luận trên toàn quốc, liệu họ có nối lại tình xưa. Nhìn kỹ hơn, tính cách của họ bổ sung cho nhau một cách hoàn hảo, một người dịu dàng kiên cường, một người bảnh bao và lạnh lùng. Nếu cuộc sống thực sự dễ đoán như trong phim truyền hình, có lẽ họ đã sống chung từ lâu. Nhưng thực tế không phải lúc nào cũng hoàn hảo. Đôi khi cuộc sống là một nồi lẩu thập cẩm, và bạn không bao giờ biết được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Một người bạn nói đùa, nếu Lưu Hạo Nhiên bỏ cuộc và hai người này đóng vai nam nữ chính, rating sẽ tăng vọt. Thật lòng mà nói, đây là một vở kịch giàu trí tưởng tượng, thậm chí còn hơn cả bản thân biên kịch, nhưng nó cũng nhấn mạnh sự gắn bó sâu sắc của khán giả với cặp đôi này. Khi đối mặt với những chủ đề như thế này, không chỉ những lời bàn tán mới đáng suy ngẫm, mà cả những động lực xã hội phức tạp của ngành giải trí. Diễn xuất tình yêu trước ống kính, nhưng lại xa cách nhau ngoài đời, đâu mới thực sự là con người thật. Có lẽ các diễn viên, cũng như nhân vật của họ, đang tìm kiếm vị trí của mình trong thời kỳ đầy biến động. Và những ai yêu thích bộ phim này nên hiểu rằng, sự ngọt ngào trên màn ảnh chỉ đơn thuần là một màn pháo hoa được dàn dựng công phu, niềm vui đích thực của mỗi cá nhân phải do chính họ tự tìm kiếm, chứ không chỉ đơn thuần được quyết định bởi việc ai đóng cặp với ai. Về hướng đi tương lai của Cửu Thiên Ký, tôi nghĩ, thay vì đào sâu vào đời tư của các diễn viên và suy đoán không ngừng,
Tốt hơn hết là hãy chờ xem dàn diễn viên tài năng này sẽ khắc họa những thăng trầm của cuộc sống một cách chân thực đến nhường nào. Nếu điều này thực sự gợi lại ký ức, thì đó chính là món quà của thời gian. Nếu không, hãy coi đó là một kỷ niệm tuổi trẻ, và thêm vài bình luận cho vui. Dù sao đi nữa, chúng ta phải luôn tin rằng mỗi cuộc gặp gỡ đều có ý nghĩa riêng, và mỗi cuộc chia tay không nhất thiết phải kết thúc trong tiếc nuối. Ảnh ngoại tuyến mới nhất, Triệu Lệ Dĩnh với mái tóc đen và bộ váy đen, toát lên khí chất của một nữ chính. Từ việc bị chỉ trích là mặt tròn không thể đóng vai chính, đến việc chinh phục sân khấu quốc tế với 7 cá tính riêng biệt, Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ ranh giới giữa danh tiếng và tài năng với In the World. Cô chuyển mình thành một bậc thầy, mua lại các công ty hiệu ứng đặc biệt và kiểm soát chi phí sản xuất, cho phép những câu chuyện Trung Quốc xuyên thủng những nhận thức thông thường bằng thẩm mỹ phương Đông. Cô khẳng định, sức hút của một diễn viên nằm ở việc khiến mình được khán giả mọi thời đại nhìn nhận. Trên thảm đỏ lộng lẫy của liên hoan phim Tribeca ở New York, Triệu Lệ Dĩnh, trong chiếc váy hở vai Armani Pride couture lộng lẫy, đã phá vỡ định kiến quốc tế về các diễn viên nói tiếng Hoa. Người phụ nữ này, từng bị chỉ trích là không thể đóng vai chính, vì khuôn mặt tròn, giờ đây đảm nhận cả vai trò đạo diễn và nhà sản xuất, đưa 7 cá tính của In the World lên màn ảnh, đánh dấu lần đầu tiên một bộ phim truyền hình tiếng Hoa được trình chiếu tại một liên hoan phim hạng A danh giá. Khi cô quay lại phía sau cánh gà, đường cắt sắc sảo của bộ vest đen và chiếc váy dát vàng trở thành ẩn dụ cho sự nghiệp của cô, tạo nên ranh giới rõ ràng giữa sự nổi tiếng và tài năng, đặc trưng của một ngôi sao. Một, tóc đen và tóc dát vàng, ẩn dụ về bản sắc. 2 lần xuất hiện quan trọng trong năm 2025 đã tạo nên tuyên ngôn bản sắc của Triệu Lệ Dĩnh. Bộ trang phục dát vàng tại liên hoan phim Tribeca và kiểu tóc búi cao tự nhiên trên đường phố New York tạo nên sự tương tác thú vị với sự ngượng ngùng của cô trong phần so sánh Apple trên Iki hồi tháng 5. Nữ diễn viên ngại giao tiếp, người từng bí mật thực hành biểu tượng trái tim trước mặt người hâm mộ, giờ đây đã nói tiếng Anh trên sân khấu quốc tế. Sự tương phản này phản ánh sự chuyển mình gần đây của cô, từ thần tượng doanh trong truyền kỳ Lục Trinh, người mà sự hiện diện phụ thuộc vào màu tóc, đến nữ diễn viên quyền lực đã chinh phục khán giả với 7 tính cách của mình trong Nhân gian chi mộng. Mái tóc đen không chỉ đại diện cho sự trở lại với phong cách mà còn là sự khẳng định lại tính cách cốt lõi của cô. Điều thú vị là sự chuyển mình này được chứng minh bằng dữ liệu. Cảnh tát ngẫu hứng trong tập đầu tiên của Nhân gian giới đã khiến câu thoại thêm một người nữa cũng được tính là quan tâm trở thành xu hướng, và bài phát biểu của cô tại liên hoan phim Tribeca về chuyện Trung Quốc cần mỹ học phương Đông cũng gây ra những tranh cãi sôi nổi trên truyền thông nước ngoài. Trong khi các ngôi sao giao thông vẫn đang đếm ngược thời gian, thì các diễn viên thực thụ từ lâu đã biến chủ đề thành những chú thích cho biểu đạt nghệ thuật của họ. 2. Giữa thực và ảo, phản ánh thực qua đa nhân cách. Những tranh cãi và đột phá của Nhân gian giới là minh chứng rõ nét cho sự chuyển mình của Triệu Lệ Dĩnh. Khi tập đầu tiên lên sóng, một số khán giả đã chỉ trích đôi mắt trống rỗng của giả Tiểu Đa. Tuy nhiên, sau tập thứ 3, phần đánh giá ngắn gọn trên Douban dần bắt đầu nhắc nhở rằng xem với tâm trí bình tĩnh là điều cần thiết. Sự đảo ngược nhận thức này bắt nguồn từ cách cô khắc họa nhiều tầng lớp tính cách, từ bản chất máy móc của trạng thái NPC, đến đồng tử run rẩy khi tỉnh dậy, đến khóe mắt giật giật khi đối đầu với Từ Thiên. Mọi chi tiết đều phá vỡ khuôn mẫu diễn xuất của những bộ phim truyền hình giật gân truyền thống. Điều đáng chú ý hơn nữa là những suy ngẫm của bộ phim về các vấn đề thực tế. Vai diễn bác sĩ lưỡng cực của Đồng Tử Kiên và việc Chu Diệc về khám phá lý thuyết, cái tôi, siêu ngã, tạo nên một sự liên văn bản hấp dẫn với vai diễn người phụ nữ nông thôn của Triệu Lệ Dĩnh trong Hạnh phúc ngàn nhà. Khi cô phát biểu tại New York về nhu cầu của các tác phẩm điện ảnh và truyền hình trong việc giải quyết những vấn đề xã hội, triết lý sáng tạo này đã được thể hiện rõ trong Gió thổi giữa hè. Chẳng phải hình ảnh nữ doanh nhân vật lộn trong rừng thép chính là sự phản ánh tinh thần của người lao động ngày nay sao? 3. Phá vỡ ranh giới và tái thiết lập hệ thống tọa độ vượt ra ngoài giao thông. Trả lời những câu hỏi về việc sản xuất thất bại bộ phim Phượng Hoàng Hành Trình, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra một câu trả lời đầy triết lý. Thất bại giúp tôi đến gần hơn với bản chất của tác phẩm. Sự rõ ràng này đặc biệt có giá trị trong bối cảnh ngành công nghiệp điện ảnh năm 2025. Trong khi các diễn viên khác vẫn đang đắm chìm trong sự nổi tiếng của phim thần tượng cổ trang, cô đã chuyển hướng tập trung sang các chủ đề hiện thực,
tham gia phát triển kịch bản cho In the World, quảng bá câu chuyện về người phụ nữ nông thôn trong hạnh phúc muôn nhà, và thậm chí còn nhấn mạnh trong một cuộc phỏng vấn tại New York rằng câu chuyện Trung Quốc cần được thể hiện theo cách bản địa hóa. Sự thay đổi này đã khơi dậy những cuộc thảo luận thú vị trong cộng đồng người hâm mộ của cô. Những người hâm mộ lâu năm đã đào lại những bức ảnh tĩnh từ truyền kỳ Lục Trinh từ 10 năm trước, trong khi những người hâm mộ mới hơn đang chia sẻ video cô xuất hiện trên thảm đỏ tại liên hoan phim Tribeca. Khi hai thế hệ khán giả tham gia vào cuộc đối thoại xuyên thời gian và không gian trên mạng xã hội, Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã vượt ra khỏi cái mác ngôi sao hàng đầu, trở thành cầu nối giữa các thế hệ thẩm mỹ khác nhau. Như cô đã nói trong một cuộc phỏng vấn gần đây, sức hút của một diễn viên nằm ở việc khiến mình hiện diện trước khán giả ở mọi thời đại. 4. Đế chế hậu trường, từ diễn viên đến người thao túng văn hóa, sự chuyển mình của Triệu Lệ Dĩnh vượt xa sân khấu. Dữ liệu của Tian Kha cho thấy Heing Culture, công ty do cô quản lý, đã bất ngờ mua lại 3 công ty hiệu ứng đặc biệt, bao gồm Equator Technology, đơn vị đã thực hiện bộ phim Lưu lạc địa cầu. Công ty mới đăng ký của cô, Yinh Sinh Picture, thậm chí còn xuất hiện trong danh sách đồng sản xuất bộ phim tài liệu Đại cường vũ khí của CCTV. Các nhà phân tích chứng khoán đã phát hiện ra một mô hình đáng chú ý. Vào ngày công chiếu bộ phim truyền hình do Triệu Lệ Dĩnh sản xuất, cổ phiếu của các công ty liên quan đã tăng trung bình 5,8%. Ví dụ, trong thời gian phát sóng Gió thổi giữa hè, giá cổ phiếu của cảng Đường Sơn vẫn duy trì mức dương trong 5 ngày liên tiếp. Trên trường quay, cô báo cáo chính xác kinh phí cho mỗi cảnh quay trong các buổi họp kịch bản. Đối với một cảnh nổ, ban đầu dự kiến sử dụng 30 điểm nổ, Triệu Lệ Dĩnh đã kiểm tra dự báo thời tiết và cảnh báo về khả năng vượt quá ngân sách. Cuối cùng, sự kết hợp giữa cảnh ảo và cảnh thật tỏ ra hiệu quả hơn. Màn hình chờ điện thoại của kế toán đoàn làm phim đã được thay đổi thành biểu tượng cảm xúc với dòng chữ học cách kiểm soát chi phí từ tướng Dĩnh. Từ một người từng tính toán sai chi phí đến việc trở thành bậc thầy kiểm soát chi phí, sự phát triển của Triệu Lệ Dĩnh thật đáng kinh ngạc. Điều đáng chú ý hơn nữa là tầm nhìn của cô về tương lai của ngành công nghiệp điện ảnh. Trong quý 4 năm 2023, Triệu Lệ Dĩnh đã âm thầm tăng cổ phần của mình tại Haesong Media lên 34,5%, trở thành cổ đông lớn thứ hai của công ty. Trong cùng kỳ, công ty đã bổ sung thêm 5 lĩnh vực kinh doanh mới, bao gồm đầu tư phim ảnh và truyền hình và sản xuất phim ảo. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh nắm giữ 51% cổ phần của một công ty mới có tên Chanchu Phim, hợp tác với October Culture. Công ty đứng sau Tôn Ngộ Không, Anh hùng trở lại. Cô thậm chí còn đích thân tham gia các cuộc họp lên kế hoạch kịch bản cho một tài sản trí tuệ thần thoại, liên tục điều chỉnh ngay cả màu mắt của nhân vật. Cô cũng đặt mục tiêu thành lập nền tảng đầu tư mạo hiểm đầu tiên của Trung Quốc dành cho các đạo diễn trẻ. Hệ thống quay phim ảo do nhóm của cô phát triển đã giảm 40% mức tiêu thụ năng lượng hàng ngày, và công nghệ xanh này đang chờ được cấp bằng sáng chế của Liên Hợp Quốc. Nhìn lại cột mốc 2025, sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh phản ánh những chiếc váy đen yêu thích của cô tuy đơn giản nhưng lại ẩn chứa những đường cắt may tinh tế. Từ một thần tượng chỉ cần màu tóc là đã toát lên vẻ đẹp riêng, đến một nữ diễn viên có khả năng biến hóa 7 nhân vật chỉ bằng một cái nhìn. Từ một tân binh bị đặt dấu hỏi vì khuôn mặt tròn trịa và không thể đảm nhận vai chính, đến một nhà sản xuất có tầm ảnh hưởng đến tiêu chuẩn của ngành công nghiệp. Sự lột xác này không phải là sự phủ nhận danh tiếng, mà là một sự tái cấu trúc sâu sắc của người diễn viên. Khi cô nhẹ nhàng vuốt ve gấu váy trong làn gió đêm New York, những lựa chọn từng được coi là nổi loạn, giờ đây đã trở thành những điểm nhấn lấp lánh như những vì sao. Và khi Hoa Hướng Dương vượt mốc 850 triệu nhân dân tệ tại phòng vé, và khi 7 nhân vật của In the World tạo nên cơn sốt trên Netflix, cuối cùng chúng ta cũng hiểu những diễn viên thực thụ không bao giờ cần phải chứng minh bản thân bằng màu tóc, bởi vì chính họ mới là ánh sáng rực rỡ nhất.